Hôm nay cô trình bày một cái chủ đề quan trọng của thực hành thiền. Nó thuộc về lý thuyết thiền, nhưng mà nó rất quan trọng là tại vì chúng ta thực hành thiền phải căn cứ trên cái nền tảng của cái bài này, cái chủ đề này. Mà không những chỉ quan trọng trong lớp căn bản, mà quan trọng trong suốt cái con đường đi của mình. Đó là cô trình bày cái chủ đề 3 sắc thái biết. Thường từ trước tới nay mình biết rằng lúc nào mình cũng biết, phải không? Lúc nào mình cũng biết hết, trừ phi lúc nào? Trừ phi mình chết, và trừ phi mình bị coma, mình bị hôn mê, mình mới không có cái biết, phải không? Còn lúc nào mình sống ở đây mình cũng biết hết. Mình ngủ mình cũng biết nữa, phải không? Phải không? Mình ngủ mình nghe tiếng động, ai chạm tới mình biết liền. Lúc nào mình cũng có cái biết hết. Nhưng mà tại sao khi mình biết thì mình vui, khi mình biết thì mình khổ, khi mình biết thì mình tức? Tại sao kỳ vậy? Đó, cái vấn đề là chỗ đó. Lúc nào mình cũng biết hết à, cái gì cũng biết, mở mắt ra nhìn là biết, nghe cũng biết hết. Người ta nói ở đằng xa kìa, mình không nghe rõ mà mình cũng biết người ta nói cái gì nữa đó chứ ha. Đó, mà tại sao khi mình biết thì mình buồn, mình khổ, mình tức, mình giận, mà khi mình biết thì mình thương, mình nhớ? Là tại vì cái biết của mình nó có nhiều sắc thái khác nhau. Nhiều sắc thái khác nhau, tức là những cái nội dung khác nhau, thành thử cái kết quả nó khác nhau. Thì trong thiền mình cần phải biết cái sắc thái nào làm cho mình khổ, tại sao mình khổ, mình buồn, và tại sao mình vui vẻ, thanh thản, an lạc. Đó là cái vấn đề của mình tu đó. Mà thường ở trong cái thuật ngữ của thiền á, thì người ta dùng cái từ là từ niệm. Niệm, quý vị nghe nói nhiều cái từ niệm lắm, phải không? Cái từ niệm, cô nói sơ qua về cái từ niệm một chút để dẫn tới cái từ biết. Thì tiếng Pali á là cái từ sati, tiếng Pali. Còn tiếng Sanskrit là cái từ khác, Samriti. Tại sao mà cô lại viết vừa tiếng Pali vừa tiếng Sanskrit? Cô chỉ nói khái quát thôi. Là vì kinh của mình, kinh của Phật giáo, hôm qua cô có nói sơ qua đó, trong kỳ cái tập kinh điển lần thứ 3 thì viết ra thành văn bản, viết bằng tiếng Pali. Mà trong kỳ cái tập kinh điển lần thứ 4 cũng bằng văn bản, viết bằng tiếng Sanskrit. Thành thử đây là cái từ dùng trong kinh Nikaya, ở đây là từ dùng trong kinh A Hàm. Thành thử cô mới chua thêm chút xíu. Ai có nghiên cứu nhiều kinh điển thì có tiếng Pali thì vậy, tiếng Sanskrit thì vậy. Thì cái từ này, từ sati này được dịch ra là niệm. Mà chữ niệm ở trong thuật ngữ Phật giáo nó có nhiều ý nghĩa lắm. Niệm Phật, niệm Pháp, niệm Tăng, hay là cái từ niệm là cái niệm biết, mà biết của ý thức, phân biệt, so sánh. Mà có cái từ niệm nữa là cái từ niệm ở trong cái niệm biết của tánh giác, chánh niệm, phải không? Vô niệm, niệm chân như, hay là niệm là vọng tưởng. Đó, thì cái từ sati hay là từ samriti này nó có rất nhiều ý nghĩa. Chỉ một từ gốc mà khi mình ứng dụng nó rất có nhiều cái kết quả khác nhau. Là tại vì sao? Tại vì cái niệm này nó khởi lên từ nhiều cái nguồn khác nhau ở trong não bộ của mình. Nếu mình đem mình đối chiếu với khoa học não bộ thì mình sẽ thấy sở dĩ khi mà mình biết mà mình vui, khi mình biết mà mình khổ, là tại vì những cái biết đó nó xuất phát từ những cơ chế khác nhau trong não bộ của mình. Thì nói chung chữ niệm có nhiều ý, nhưng mà mình phân biệt ra làm hai thôi.
hai nguồn khác nhau. Một nguồn nói theo thuật ngữ phổ thông truyền thống, một nguồn phát xuất từ vọng tâm và một nguồn phát xuất từ chân tâm, là nói theo cái thuật ngữ xưa. Còn nói theo bây giờ, một nguồn phát xuất từ ý căn, ý thức, trí năng, và một nguồn phát xuất từ tánh giác. Do đó cái kết quả nó đem lại cho mình khác nhau. Một bên thì làm cho tâm mình lăng xăng dao động, khổ, buồn. Một bên thì làm cho tâm mình an lạc, tĩnh lặng, thảnh thơi. Đó là cái từ niệm. Cho nên khi mình nói mình khởi niệm thì có nghĩa là niệm của vọng tâm. Còn khi mình nói mình chánh niệm là niệm của tánh giác. Đó là tại vì trong cái từ gốc là từ Sati, một từ thôi mà có thể hiểu nhiều nghĩa. Thành thử khi Hòa Thượng Minh Châu dịch những cái bộ kinh Nikaya ra, thì Hòa Thượng Minh Châu thêm cái chữ chánh vô để muốn nói cái niệm này là niệm của tánh giác. Chứ thực sự trong nguyên bản gốc thì chỉ dùng có một từ Sati, chứ không có cái từ Sama. Chừng nào có cái từ Sama là chánh thì mới Sama Sati thì mới gọi là chánh niệm. Nhưng mà Ngài chỉ dịch cái từ Sati, Ngài dịch là chánh niệm. Thí dụ như ngày hôm qua trong cái bài tiến trình tu chứng của Đức Phật, cô nói tới cái chữ chánh niệm tỉnh giác đó, nhớ không? Chánh niệm tỉnh giác. Thì cái từ gốc của nó chỉ là từ Sati thôi. Đó. Sampayanya chỉ là từ Sati thôi, mà Hòa Thượng Minh Châu dịch là chánh niệm. Là tại vì cái niệm này nó có từ hai nguồn, một nguồn vọng, một nguồn chân. Đó là cô muốn nói sơ qua một chút xíu để cô dẫn tới cái biết. Niệm này thực sự là cái biết thôi. Thì trong thiền mình cũng sẽ phân biệt có hai nguồn của cái biết, một nguồn của vọng tâm và một nguồn của chân tâm. Bây giờ trước nhất mình sẽ xét tới cái biết thông thường của người chưa tu. Trước nhất là mình xem cái cơ chế đầu tiên là ý căn. Hôm qua cô có chiếu cái hình ý căn là cái cơ chế nó nằm ở vùng tiền trán. Tiền trán là ở đây. Và bên trái của vùng tiền trán là cơ chế mà các nhà khoa học định nó là cái tên là ý căn. Thì trong cái vùng mà bên cơ chế tiền trán bán cầu não trái gọi là ý căn, nó có nhiều thành phần lắm. Thứ nhất là cái vùng lý luận xét đoán. Nó nằm ở phía trên. Kế đó là cái vùng có tên là suy nghĩ. Và một cái vùng nữa là nó có cái chức năng là biện luận hay là suy luận. Thì cái vùng này á đặt tên là trí năng. Ngoài ra nó có một cái vùng nữa là nó biểu lộ cái nhân cách của con người, hay là cái trí thông minh, hay là để học hỏi. Đó là các định khu nằm ở trong ý căn, tức là tiền trán bán cầu não trái. Thì tất cả những cái định khu này nó có những cái chức năng là lý luận xét đoán, suy nghĩ, hay là biện luận suy luận, hay là biểu lộ nhân cách hay trí thông minh của con người. Thì đó là cái thành phần và cũng là cái chức năng của bên ý căn. Rồi khi nó phát ra những cái tín hiệu này rồi thì làm sao để nó biểu lộ ra? Thì nó sẽ truyền đến một cái vùng có cái tên là vùng Broca. Broca là tên một cái nhà não học người Pháp.
đã tìm ra được cái vùng đó. Cái câu chuyện là thế này. Một hôm ông Broca đọc một trong cái tờ báo cho biết cái tin tức có một người mới vừa chết, mà cái người này đặc biệt là người này chỉ nói được có một từ thôi, là cái từ tăng thôi. Cái gì cũng chỉ nói một chữ tăng. Thành ra người ta đặt đây là Monsieur Le Tăng, người ta đặt tên vậy đó. Thì cái tờ báo đó loan tin cái ông này mới vừa chết. Thì cái nhà não học Broca mới xin cái án lệnh của tòa án để khám nghiệm bộ não của ông Le Tăng. Thì ông Broca mới khám phá ra là cái vùng não, cái chỗ đó của ông này bị hư, những cái nếp não bị hư, cho nên ông không có phát âm được, mà chỉ phát âm được một tiếng là tăng thôi đó. Thành ra từ đó người ta mới đặt tên cái vùng đó là vùng Broca, là tên của cái người phát minh ra được, tìm ra được cái vùng đó. Đây cô vẽ sơ qua cái bộ não. Thì cái vùng ý căn là đây, cái vùng lý luận xét đoán là đây, ý căn là đây, trí năng là đây, và cái vùng thông minh học hỏi chỗ này, và cái vùng Broca đây. Lý luận xét đoán, suy nghĩ, tính toán, trí năng suy luận, biện luận, chỗ này nhân cách, thông minh học hỏi, và đây là vùng Broca, là vùng giải mã khái niệm. Có nghĩa là từ đây nó sẽ truyền tín hiệu ra đây để nó giải mã ra. Thì cái vùng Broca này nó là một cái cơ chế riêng biệt gọi là giải mã khái niệm. Nó không có phải là thuộc về ý căn, nhưng nó nằm trong cái định khu của ý căn, là vùng Broca. Thì từ cái vùng này cái tín hiệu nó sẽ truyền lên một cái vùng nữa. Vùng này thì nó nằm ở trên phía trên, gần vùng thân thọ. Thì cái vùng này là vùng nói thầm. Thí dụ khi mình ngồi thiền, cái trong đầu mình khởi ra cái ý hồi sáng đi tới đây bị kẹt xe đó, thì cái câu đó là mình đang nói thầm, nói đây nè. Thì cô mới giới thiệu sơ qua về thành phần, vị trí của ý căn và cái cách của nó để phát ra